top 5 vũ khí làm thay đổi chiến tranh thế giới. Dù cho chẳng ai trong chúng ta mong muốn xung đột hay mâu thuẫn, nhưng ở bất kỳ xã hội của thời đại nào thì những điều ấy vẫn luôn xảy ra, và một khi những xung đột tranh chấp mâu thuẫn đó được đẩy lên cao trào, khó có thể giải quyết giữa con người với nhau, giữa các tầng lớp hay đất nước với nhau, thì đó là sự khơi mào cho chiến tranh. Ở từng thời đại, cách thức chiến tranh đều xảy ra khác nhau, tùy thuộc vào sự phát triển và nhận thức của con người và áp dụng các phát kiến công nghệ vào chiến tranh như thế nào mà thôi. Hãy cùng top 5 bí ẩn đến với top 5 vũ khí làm thay đổi nhiều nhất đến chiến tranh thế giới và xã hội loài người. 1. Cung tên. Ở vị trí đầu tiên và cũng được xem là lâu đời nhất, chúng ta phải kể đến cung tên. Những cái cung cổ nhất đã được tìm thấy tại đầm lầy Homika, Đan Mạch, có niên đại cách đây khoảng 9.000 năm trước công nguyên và còn khá thô sơ. Ban đầu, cung tên được dùng để săn bắt thú rừng cũng như cá, bổ sung thêm nguồn thực phẩm cho con người mà không khiến họ bị nguy hiểm khi phải lại gần thú rừng để tấn công như các vũ khí cận chiến. Sau này, cung được sử dụng trong mục đích chiến tranh cho các cuộc xung đột, vũ trang và được xem như một loại vũ khí vô cùng hiệu quả và an toàn. Càng ngày, cùng nguy hiệu của cung tên càng được nâng cấp, từ tầm bắn chỉ khoảng 30m đời đầu, sau đó lên tới 180m và đỉnh điểm là vào thời Trung Cổ khi mũi tên có thể đi xa tới 400m, đến những biến thể của tên như đầu bọc thép hay tẩm độc. Những cung thủ nước Anh là những người đưa cung tên lên tầm huyền thoại khi trong trận Red Sea năm 1346, họ có thể bắn mũi tên theo kiểu cầu vòng đi xa tận 366m, thảm sát toàn bộ liên quân Pháp Genova. 6 đế chế có cung thủ mạnh nhất từng tồn tại bao gồm Ottoman, Anh, Viking, Mông Cổ, Nhật Bản, La Mã và Hàn Quốc. 2. Xe tăng Mach 1. Từ thời đầu đông thì những kiểu vũ khí được cho là khởi nguồn của xe tăng đã ra đời, như trong chiến tranh Hán Sở ở Trung Quốc, người tướng đã đi xe trần, bên cạnh có bọc xạ và người hầu bắn cung, hay như chính hoàng đế Quang Trung cũng có đạo tường binh, phôi có da dày và áo giáp, trên có 4-5 người ngồi, có một pháo và nhiều cung lao để bắn tầm xa. Đến thời cận và hiện đại, Leonardo da Vinci đã trình làng những mẫu xe tăng thử nghiệm đầu tiên. Tuy nhiên, mãi cho đến chiến tranh thế giới thứ nhất, người ta mới nhận ra tầm quan trọng và sức mạnh của những chiếc xe tăng, mà ở đây là Mach 1. Đây là chiếc xe tăng được người Anh chế tạo khoảng năm 1915 với hai phiên bản được vật cái, xe đực nặng 28,4 tấn và xe cái là 27,4 tấn. Mỗi tổ xe đều có 8 người. Vũ khí xe đực có 2 pháo nòng 6 bao và một khẩu súng máy 8 ly. Vũ khí xe cái gồm 4 đạn liên 7,69 ly và 2 khẩu súng máy 8 ly. Mặc dù Mach 1 vẫn còn chưa hoàn thiện khi xe chậm, động cơ hay hỏng, giáp yếu, súng yếu và dễ bị bắn hỏng, nhưng nó đã mở ra kỷ nguyên mới cho các loại chiến xa trong quân sự, thay đổi nhận thức về chiến tranh và là tiền đề cho các loại xe tăng uy lực ngày nay. 3. Máy bay Foxy. Lịch sử ghi nhận chiếc máy bay đầu tiên ra đời bởi hai anh em nhà Wright gồm Orville Wright và Wilbur Wright trong năm 1903. Tuy nhiên, vào thời đó, người ta cho rằng máy bay chỉ là một thứ đồ chơi khoa học và chẳng có ích gì cho quân sự. Tuy nhiên, những khái niệm ban đầu về một chiếc máy bay có khả năng tấn công các lực lượng, khí tài dưới mặt đất đã nhanh chóng ra đời. Mở đầu là những khí cầu khí nóng được sử dụng để giám sát hoặc thả bom từ trên cao. Đến chiến tranh thế giới thứ nhất thì khái niệm máy bay chiến đấu đã ra đời. Phiên bản đầu tiên của máy bay chính là Foxy với súng máy lắp trên cánh máy bay hoặc phía trước phi công. Nếu khoang có 2 chỗ ngồi thì người ngồi sau sẽ bắn. Ngoài ra còn mang lựu đạn để tấn công các mục tiêu trên mặt đất. Tuy còn rất sơ khai, nhưng Foxy đã khởi nguồn cho những máy bay hiện đại sau đó, như những chiếc ném bom B-52, những chiếc tiêm kích cương kích ngày nay như dòng Su của Nga, Spirit của Mỹ và những chiếc máy bay không người lái tối tân khác. 4. Súng trường tiến công AK-47. Lịch sử phát triển của súng sẽ có sự thiếu sót vô cùng lớn nếu không nhắc đến súng trường tiến công AK-47, khởi nguồn từ những phàn nàn của những người lính Liên Xô về chất lượng súng trường. Mikhail Kalashnikov, dù không học qua trường lớp nào về thiết kế súng trường, đã nảy ra ý tưởng thiết kế một loại súng mới cho quân đội Liên Xô. Bằng đam mê và nhiệt huyết của bản thân, thiết kế của ông đã đoạt giải trong cuộc thi thiết kế súng trường năm 1945 và được công nhận vào năm 1947 với cái tên gọi là súng trường Kalashnikova Model 1947, tên gọi tắt là AK-47. Chỉ 2 năm sau khi được cấp chứng nhận, AK-47 đã trở thành vũ khí cá nhân tiêu chuẩn cho Hồng quân Liên Xô và đến nay đã được sử dụng phổ biến ở 100 quốc gia khác nhau trên thế giới, trong đó có Việt Nam. Những điều làm nên tên tuổi của AK-47 chủ yếu đến từ việc rất đơn giản trong chế tạo, dễ sử dụng và bảo trì ngay cả ở những điều kiện khắc nghiệt, độ tin cậy cao, ít hỏng hóc, giá thành sản xuất rẻ nhưng hỏa lực lại rất mạnh do sử dụng có đạn 7,62 x 39mm. Sự ra đời của AK đã tạo ra những bước ngoặt với lịch sử quân sự thế giới.
bằng những cuộc đấu tranh giành độc lập, thoát khỏi ách đô hộ của chủ nghĩa đế quốc phương Tây trên toàn thế giới mà tiêu biểu là cuộc chiến tranh Việt Nam. 5. Bom nguyên tử. Bom nguyên tử cho đến nay vẫn được xem là một loại vũ khí nguy hiểm nhất mà con người từng sử dụng. Cha đẻ của bom nguyên tử là Robert Oppenheimer, một nhà vật lý người Mỹ. Ông được Tổng thống Roosevelt mời về làm giám đốc Trung tâm Khảo cứu Nguyên tử lực của Hoa Kỳ nhằm tiến hành phát triển một loại vũ khí nguyên tử có sức công phá cực lớn. Từ năm 1945 đến năm 1962, Mỹ đã thử nghiệm 331 vụ thử vũ khí hạt nhân trên không khí. Vụ đầu tiên được Mỹ thử ngày 16 tháng 4 năm 1945 ngoài khơi Mexico. Vụ thứ hai chính là 2 trái bom nguyên tử vào Hiroshima và Nagasaki của Nhật Bản nhằm trả đũa vụ trân châu cảng Nhật gây ra trước đó, làm chết hơn 200.000 người. Bom nguyên tử đã làm dấy lên phong trào chạy đua vũ khí hạt nhân của các cường quốc trên thế giới, thiết lập một trật tự thế giới mới, và điều đó vẫn còn vẹn nguyên giá trị cho đến tận ngày nay. Tuy nhiên, chẳng một ai trong chúng ta mong muốn một chiến tranh thế giới thứ ba xảy ra cả, bởi khi đó, với vũ khí hạt nhân, tất cả sẽ như trở về thời đồ đá mà thôi.